You know bây giờ chắc ăn lu cởi cho bé họ sermon series cứ hu or disciple. Mà nhớ cho họ sermon series nó mà luôn ra lu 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 cứ cú sáng cả bé bao rồi thì cú sáng cả bé khởi tao nó kể giờ họ cứ hạt ta bé cho tu ô tao vang chữ tết lệ tết nu chỉ là vì bé mua chú cái chân cái dê rồi thì vì bé giờ cho tôi nên cứ ô tao mua mua lúc bệnh sự ô tao đau yang,但是都要vì vang chữ play lu nhau chữ hú bé vang chữ play chống bé để bé trả lại ô tao vang chữ tết lệ tết nu也被因路上难道路时候佢叫地头路是路做叫disciple 包括到路我忘记得的路，包路哭到多年让马上见，包路讲到多年嘅到手，我到自己正经，那么只要轮到包路平时，但是你要轮到忘记不离，才到达北港镇，那攞啦，北因莫。chỗ cảng một bệnh sử ô tô vang chỉ để tên nụ vì cho họ vang chụp liền nhau cho hụt bé ha cái lúc xí hồi nó giờ bên yêu nó cái cú giờ ít lúc xí hồi cứ cho tỷ thôi lúc cho cho chữ lao lúc cho bố cho thôi cho tản đỡ ha ở trong polo ha bà bố của tao to sáng lang ok lúc thằng chú khó cứ sẽ cho lựa chọn tốt nên cứ luôn dành vang chữ luôn dành chữ Giêsu bộ môn luôn giang cho bộ áo là gì bộ hà cổ bộ ô cái giá ổn định bộ mà để lì lúc gì cái tàu mong nhon đồ kinh tranh cái bộ lúc sáng lang ta nó cái bộ giá trị sa hà ta bây chỉ số môn luôn giang đỡ cho bộ áo cho họ lấy bị tu hà luôn giang đỡ bên nào bên chỉ bên bù công nhờ công ít chịu ô但是bên tu ô chỉ tao trở lại một sẽ cho cái trái ấy à biết tôi ô chỉ tao lại biết chữ lu mua cho lử trang tôi nên lu chi ô chi Chúa Giêsu lu to thanh cho ấy Chúa Giêsu tôi要tôi cứ chờ biết lý tôi cái to lại cái cho yang cứ Chúa Giêsu帮bé cái biết tôi lý để yang được tăng lại chỉ tao猜到ta Chúa Giêsu cho một sẽ cho cái trái 但是 Chúa Giêsu lên lu mi cả ta lu fulfilled một sẽ cho cái trái là chỉ lu ô một sẽ cho cái trái ta lại nói cái giờ lựa chọn tôi nên luôn dành Chúa Giêsu là bố chỉ thằng ôi cái giá bố cái lì lúc gì ta. So there was an agreement that was reached between the apostles and the leaders who attended the council. With this agreement, the decision was to write a letter and send it with two representatives along with Paul and Barnabas to the church in Antioch. And this letter was to address that they don't have to perform circumcision in order to be saved, in order to receive salvation. But along with that truth, James also included 4 provisions, or we would say 4 absentations. Một bao yang cứ ở trong Jacobo cũng tao chỉ cho họ cái ta mấy chỉ thằng ô cái giá mà bao nhiêu đó bây giờ luôn mất sai ha bây giờ luôn tê luôn nông cái ta if salvation is by faith alone if salvation is by faith alone why were there absentations for the Antioch Christians to follow giờ chú kiến trình bây giờ tao ta giờ luôn đời giờ chú cái biết lý gì nhưng giờ luôn đời biết chú kiến trình xí nó vì lấy cái người ta lấy mua bao ngày gì hả ta có kiến trình có chữ tao ô là chỉ kiến trình có chữ tao giàu cái bây giờ mua sai bao dạng đó vang chữ chú lu là chỉ có tỷ thôi bố yên tao mình lại bố yên lu bù tao hả ta tu cứ luôn trình chữ Giêsu tuân đời yên lý gì bố yên bao hả ta yêu yên yo ô chỉ tao ít tiền nu帮助有冇例子咧？有因有知道有好 ticket， 佢有冇都經清咧？有人家攞啦，應知道有因冇知道咧。但是為你講，你睇嚟冇包人等子。There is nothing we can add to save us from our sin. It is through faith alone in Jesus Christ that save us
from our sin. You cannot buy your way into heaven. You cannot work your way into heaven. And you cannot lie or cheat your way into heaven. Jesus Christ has said in John chapter 14 verse 6, I am the way, the truth, and the life. And there is no way to the Father except through me. 因為主耶穌應下命啦，但主耶穌要做嘅，學正下做下，俾人蒙叫知道領子，也俾人蒙到主耶穌蒙。And so, let me give us two additional verses or passages that confirms that salvation is by faith. Chắc cũng một ông gai vang lục cho bé lục sai có bé bao mê mê hả ta bé chú kết lịch chỉ yên yo luôn đời bé chú kiến jeng. Nhớ cho Ephesos trong ông gai gì trong gai cho vang chú luôn được của hà lên nó vang chú từ cứ luôn mê ni cả mê lì tôi yêu vì mê jeng họ cứ mê lì đó chỉ yêu vì mê ôn nụ jong ta sĩ yêu vang chú cả lại bút lại cho mê sư họ cứ mê lì chỉ yêu mê tô clang tô ju or mà mê ta chỉ mua lưu kháng tao. Ephesians chapter 2 verse 8 to 9 it reads, For by grace you have been saved through faith. And this is not your own doing. It is the gift of God, not a result of works, so that no one may boast. Ta nên đấy, ya biết sai cho lòng trong cầu ý ngài chào nên ta hà nội ta. Vang chữ sai tôi nên chỉ có lại lệ bố tên nụ. Ta chỉ vang chữ lúc bố sức. Ya vang chữ sai tôi nên lại lệ bố tên nụ. Cái vang chữ chú cái lúc chỉ có chú cái lúc ta. Romans chapter 11 verse 6 it reads, But it is by grace. It is no longer on the basis of works. Otherwise, grace would no longer be grace. Giờ bây giờ một sai cho ông gai nó mà nhiên khả minh cho bé bảo ta chú kết lý chỉ giờ luôn đời họ cứ vang chữ lúc bé. E bé luôn dên vang chữ bé luôn dên chữ Giêsu bé ta lấy lý lúc gì. Chỉ luôn đời ít thế lên nụ cứ bé ô là gì. Chỉ luôn đời ít bao nhiêu cứ bé mong thể bé yếu tao chú kết lý chỉ. If that is clear for us, that salvation is by faith alone, why did James have these 4 absentations for the Christians in Antioch to follow? Now, I do want to make something clear for us. This letter that was sent to the Christians in Antioch, it wasn't a command for them that they have to follow. Trang đạo cứ Jacobo bố xong đạo mà chỉ ilu sang phu có chọn jeng cứ nhớ trong trang Antiochia yếu chỉ tao ô sức. Để sĩ trở lại bố xong đạo mà it is a wise suggestion. It is something that you should do that is beneficial for you. That even though they have agreed not to levy circumcision upon those who come to faith, they should still consider to refrain from these 4 absentation because it is part of living a life holy for God. Mà bao nhiêu đó nếu cứ chỉ ở ilu sang phụ của cho jeng nhân rằng Antiochia cho, ta sĩ nếu cứ ở ý rằng cứ ở bố cho tao nó cái nếu ở trong cho bố. Cái bố yên Jacobo yên mỗi sau lên đó cho hữu trang đó là chỉ biết lúc sai bao nhiêu đó nữa mà bao nhiêu đó mà ni hata abstain from things polluted by idols chỉ sao nó để yang cứ lo mo phi cho lang lợi abstain from sexual immorality chỉ sao ô kiến giao abstain from eating animals that were strangled. Chỉ sao nó để cha cứ lo mo lo rời to. And then number 4, abstain from eating blood. Chỉ sao non chẳng. Okay. So bao nhiêu nó bây giờ lo mo sai sai. Giờ lấy chăng. Jacobo thằng mo hoàn thành gì cho yang cứ bao giờ chỉ tao lu. Or yang cứ dòng cho bao lu cho. And so last week
I shared with us that partially these absentations that James suggested was to appease the mind of the conservative Jews who became believers. Mà ati tang lu của tao mô lu chụp bếp bật của tao lu ha ilu lu ta bố cô Jacobo cũng sao lên đời mà tôi học họ cứ Jacobo sáng có chẳng tôn nên ý sáng yên cứ luôn dành Chúa Giêsu nếu chỉ sáng ít chẳng cái bố yếu tu sa nếu cũng chỉ yang cứ bố yên ít chữ ô但是嘛nếu chỉ học ý yang cứ lu lu là chỉ học họ primary 但是要这样cứ secondary cứ lu trong đại bố chú kiến dành cái cho tôi nên cái sự lựa chọn tôi nên lựa tao nữa cái nếu cứ dùng thì cứ ở chỗ bỏ hát bỏ tao nữa cái cho cứ Giêsu là những cái luận证chỉ Giêsu lời cứ ở chỗ bỏ dùng sát nữa nè yeah he's trying to win both sides when he decided to add these 4 absentations. And it is because James had rule on the side of the believers in Antioch. In doing so, he did not want to show any bias towards the believing Jews. And if these Judaizer people who are from the circumcision party did not agree to this decision, the church could face a division. Cái Jacobo po giá trị chỉ tao lúc khi hành đạo nó cái bằng danh của yếu tao mà là của mua. Bé nhớ cho lên lúc mình ta we are hindsight from the past. Bé tu luôn nhớ tao để hồ long tu bù yang tăng lưu lại mà bây giờ bao hạt ta thế rằng cứ dù chỉ cho trở lại luật sư nói cái những ô tao cho dù bằng danh đời lệ bây giờ nhớ cho lúc ta nó bây lúc bù ta muốn đau denomination hành lệ bây giờ cho con danh Chúa Giêsu bây giờ ta Chúa Giêsu giờ bây tôi giải sinh ta lệ tại vì ở dạng bây mua khả năng đau tâm bảo lệ giờ bây lúc mua sai nó bố tôi chỉ bao lô tu chỉ bao thà sợ bị trong bỏ lại chẳng lô cho một từ number cho ta tên bà bên mua lại bao cho phẳng denomination cứ cho anh Chúa Giêsu cái usually cho cứ ô cho biết đời băng đời bờ nó mà giờ tớiอย่างmình lên hả ta yêu tôi mình nhỏ ô bắt đầu cái trái chọc lệ nè ít chán dây hả ta yêu tụi mình nhỏ ô tao cái trái chọc lệ rồi cái thằng cái yêu lô sư bố mốt tụi mình nhỏ ô cái trái chọc lệ hồi ít chán ta no lại có chi à yo tụi tôi nên đã mà yo chỉ tao lụt sai yo Chúa Giêsu ôn đế cho em mà lại mua nữa ô cái trái chọc lệ cha lại yo rồi cái tới dạng nó sẽ cái sự phí cái lại đại ô ở bang là gì đại ô bang ở bờ mà yo底头还叫知道播杂志知道录下来那个播引导来了哈，但是都要同道嘛播弄叫底头录哈播副叫底头行嘞叫底头嘞被读录咗Jacobo播只嘞下到被有嘞老师那个播只嘞有嘞好嘞，就是嘛冇包人咯，佢三個被錄冇晒。Bao yang no ma, we take a big picture and we look at these 4 absentations. If we were to look from afar, easily we can see that 3 are like ceremonial laws, right? The idea about not eating blood, not eating strangled animal, or not eating food that is given to idols. These are part of the ceremonial laws that was given to Moses. And then the one difference is about the sexual immorality. You should abstain from sexual immorality. Mà bây giờ cái có sai giờ bây giờ cái sai sao cái bây tao đã bây giờ nè mà nhiều lưu hạt chung được chú cái Moses cho cái trái cái bố yêu chỉ tao ô cái bố thay lại hú cái ý dạng giờ做下佢至少冇按教按照，記咗都就東謝路冇晒，但係又我領導我嘅比如我講咗下，你只樣記嚟啦，比樣咗一樣嘅可能趁路冇子做下壞，你嘅一查就 OK， 嘅比冇學佢按教按照，但係比冇出大比如比考試，
Kể yên mua tích họ manuscript là chỉ mua ít họ cứ cho tu chân đông chế tao mong trả tao ta mua bố mua còn đại chui bố yếu bé họ absentation gì bé yang cứ cho dân yếu chủ tao cho. Tại vì bé mua lên đấy cái你去 write 来就好，vì là yang Jacobo 才mua còn đại gì nó cái bé chủ tao chân trả cái mình, hay là vì là yang才mua bao nhiêu đấy. But let me present to you 4 absentations as a form of ceremonial purity. Cái bé lù mua sai bao nhiêu đấy, ya trở lên một số cái cứ ya yếu chủ tao ô, yếu thay lên ya tu cái lại hú. And I believe this is the best way to look at these 4 absentation. Yang thứ nhất, abstain from things polluted by idols. Chỉ sao nó yang cứ cho không cứ yếu một phi chốt lăng lại. Chỉ sao nó để giáo để mọc cứ lỗ một phi chốt lăng lại. This absentation deals with not eating food offered to idols. Okay. It is not about idolatry per se, as in like, I'm going to go worship another God, or I'm going to go worship this person, or I'm going to go worship this thing that I have, right? 你估计要讲领导，你只要他别忙背后里头忘记了，是别找忘记，这别忙背后里头忘记，你估计要领导，好个，你下了嘛个，别只说那得找得忙。This is about keeping yourself pure by not eating food offered to idols. Lúc này cái hú lúc nào họ cứ biết chỉ nó để养rau mỏ cứ lo mỏ phi cho tăng dân nhung. Bây giờ lang họ cứ tự cái ông cao ông già bên mà lưu thang còn đây đặc căng, giờ bên lưu mất sai, ngày bên hàng ngày bao cứ chẳng bao lâu cứ sau cho chẳng gì cả, bao giờ chịu hiểu nó mà người hạ chú họ cứ hạ ta, chỉ sao non chẳng ha chỉ sao non để cha cứ muốn lo dài to, mà giờ họ nói bên ta tao容易 right? When we look at these last 2 absentations, we realize that it is quite similar. Both deals with blood. It is basically a call to not eat blood. Okay? The reason why it says, do not eat an animal that is strangled, is because if you strangle an animal, the blood is still within the animal. And if you take that animal and you cook it, you're eating the blood. And so the absentations 3 and 4 is really about not eating blood. Có biết chỉ son nó chẳng biết chỉ nó cho cha cứ lo mua rời to vì cho khỏi giờ biết nó cho cha đỡ nó kiện nó cho chẳng chỉnh nhau trong này cho cha đỡ nói. Eating the blood under the law of Moses was considered to be unclean, impure. When you kill an animal to eat, you will have to drain out the blood first before eating. Mà nhớ cho Levi cái trong cổ hàng cái cổ bé trong cổ bao mà ni hà lên nó, do cho Israel là chỉ cho tôi nên tới tới khi cùng dùng mình nhau ok, nên từ mong tôi cha là chỉ nông cứ do yang cha hủ luôn nó. Yo chủ mua chẳng chẳng lao chủ hữu án, ha mua án phong cho. Cho yang cứ gia xa, chú xa yo nhỏ hữu chẳng chẳng sư. Yang lên đó, tu chủ cha hạ cho cho Israel của chỉ sao nó tên ra cứ chẳng chẳng. Yang lên từ nó, yo chủ mua tồn đạo, chú tàn đạo vang chủ chẳng tôn hình mong. Leviticus chapter 17, verse 13 to 18, verse 13 to 14. Anyone also of the people of Israel, or of the strangers who sojourn among them, who takes in hunting any beast or bird that may be eaten, shall pour out its blood and cover it with earth. For the life of every creature is its blood. Its blood is its life. Therefore, I have said to the people of Israel,
You should not eat the blood of any creature, for the life of every creature is its blood. Whoever eats it shall be cut off. So giờ bé lũ sai một sẽ cho cái trái cái vang chủ yên hạ cho một sẽ có chữ chỉ son non trắng chỉ đang lên đó chỉ son non chẳng trắng cứ lỗ môn rồi chỉ son non cho cha cứ lỗ môn rồi to vì cho họ nhau cho hú cho trang đó giờ chẳng trắng mà thôiอย่างคือไปทางโน้นนี่มานี่ลูหาจูแต่อย่างคืออยู่โออยู่นู้นเน่งใกล้หูอยู่มาเลยมองไปหาว่างจื้อนู่นนั่นโอเคhọ cứ biết chỉ son nọ têอย่างของคือลมฟีจุดล่างhọ cứ biết chỉ son nọ têจ้าคือลมใหญ่cáiล่างตัวhọ cứ biết chỉ sonนอนช้างเป็นอย่างโน้มานี่เป็นอย่างต่อต้องไม่หาตาโอเคขอโน้มาอยู่โอลุนเน่งใกล้หูอยู่ทะเลโอเลยโน้จะขอฟังจุดยิ่งสั่งฝืนนั้นเดี๋ยวจะจางต้นเน่งอีสานเลยต่างเดี๋ยวเก็บเป็นลมใช้จะขอคือตา abstain from sexual immorality bây giờ chủ chỉ sao ông cao ông giàu là chỉ sao mong hiểu ôn nên chỉ trong mong thang lự tu. But easily we can look at this as a refraining from being immoral. We can look at this as a moral issue, as if you shouldn't do that because it's immoral. But if that is the case, it is different from the other three and doesn't fit. And the other three is dealing with ceremonial purity. And this one is dealing with a moral issue, if we look at it that way. Giờ bây giờ sai tại giờ họ cứ muốn con chồng đó giờ chưa chủ cái trái sứ, chỉ giờ luôn là họ cứ bé chỉ ô vì cho họ bé sang ông luôn nên cái hú nó kêu như chiên ngang kia là. Giờ bây giờ chúng ta muốn sai hả ta? Họ cứ như một ông cái chồng đó giờ trở lại họ cứอยู่โอลุนเน่งใกล้หูผู้เจ้าวังจื้อนั่นเองนี่ท่านงานกี่โจเป็นอย่างกี่เป็นอย่างทางเดิม and so one way to deal with this is to omit it from the text as if it did not exist. And there have been manuscripts or one manuscript in existence which did this. But sexual immorality, as we have understood it today, is this act of fornication, adultery, or bestiality, right? 即係佢有冇講講就你學佢俾到糖路啦，你學佢俾包那個要學佢要忘記自己不用住嚟到不on得要使用，只不要望糖落得個布，佢要都摸個布都摸個藥啦，就是要望糖落個布，要望糖落個藥，嚇學佢要至少望住得隻布，嗱啦。cáiอย่างđó cái biết tao, alright? Để xin nhớ trong đời một sẽ cho cái mà nữ muốn đauอย่างgì nhớ cho chú cái cứ chỉ sao mong ô ngã ông giàu là chỉ sao mong ô cái trong cái trong đời họ cứ sexual immorality. And under the laws of Moses, God specified other things that fall under the umbrella of sexual immorality, such as sexual acts with your father and mother, brother or sister, uncle or auntie, son-in-law or daughter-in-law, and so much more. Mà nhớ cho họ cứ biết thằng ta sexual immorality là chỉ họ cứ ông cao ông chồng đấy mà nếu mua họ cứ gì cho chỉ sao dù như nào như chỉ bự chỉ sao bưng dù như cho nông là chỉ cho mua chỉ sao bưng dù như tiền chính giờ nạn giờ muốn đauอย่างnhớ cho mô sĩ cho cái trái cho bố cho xử lý nhớ cho lê vi cái trái trong cầu gì mà giờ biết một nhìn đó cái gì muốn đauอย่างnhìn tăng cho họ cứ vang chữ chỉ bố chẳng Israel nhìn lụa. In doing so, you will find yourself to be unholy and impure. These laws comes right after the laws of not eating blood found in Leviticus 17. Nhớ cho Levi cái trong cổ sang kinh nhiều lừa hạ chú họ cứ ta chỉ sao nó cha cứ rồi to chỉ sao nó chàng chỉ sao nó cái dạng cứ một phi chuột lang chỉ nhớ cho Levi cái trong cổ sang tại vì bây giờ mua sai Levi cái trong cổ gì nó cái nhiều lừa hạ chú họ cứ ta
Chủ chỉ sao một ông con giàu. Cái gì nhỏ ok lệ, thay tao lấy chẳng, thay tao đã, Jacobo tao tao mình. Họ cái Jacobo hành đó, bao dạng cứ Jacobo hạ có cho dành cứ nhon chẳng oti okia lu, cho nó mà, giờ lu ô lu nên có lao hú. Chẳng tôi nên Israel những ý chủ ô lên đã vì cho họ thảo cứ bông mông bề hỏi vang chủ bố yêu cho tao ô lu nên lao hú. Ê vang chủ những chủ chỉ bố ô dạng nó, chỉ bố đào kê dạng nó biết chỉ sao ô. Tại vì lu cho ta cứ chọn dành, cứ giờ lu chẳng tôi nên cứ luôn dành lại. Nó bố chỉ lu ô vì cho họ mô xây cho cái chai. Tại vì Jacob sao mà sao cho bố lu ô, em nhìn thấy ô tao bố lu nên rong, bố ô tao cái bố lu nên hay ở rong sức. Tại tao tại giờ biết hiểu, biết dòng dành năng nó biết hiểu tao ô lên đó, nó cái bố lu nên rong sức. All four absentation deals with ceremonial purity. So, if salvation is by faith alone, why were there absentations for the Antioch Christians to follow? Giờ biết tôi kết lý gì, giờ luôn đời biết tôi kiến trình sẽ nó ở chẳng Jacob sau bao nhiêu đời cho chẳng trình lúc cho. The absentation was to encourage for all Christians to live a pure and holy life before a pure and holy God. Bao nhiêu đời nó mà giờ bao nhiêu cứ giờ biết cho tao nó kể biết yêu ở tao luôn nên lao hú cho vang chủ vì cho họ vang chủ giờ tôi cứ lao hú. It does not deal with salvation. Giờ bây giờ mua hạt ta na bao nhiêu cứ Jacob diễn đó chỉ giờ lưu hạt ta giờ bây giờ lịch sử mà bây giờ tao ở bao nhiêu nó你只要下lên đó vì cho họ bố yên tao mình là hạt ta chút cái lịch sử giờ luôn đó chút cái danh. Even if James did not include these four absentations for the Antioch Christians, Christians in general will want to live a holy and pure life because the God we worship is holy and pure. So, let me end my message this way. We begin to get a picture of the heart of God pertaining to what we should eat or what we should not eat, looking at what Apostle Paul has said after this event. Bí lù tao mình yang cứ bên nọ tao hay yang cứ bên nọ chỉ tao, nó mà yang bí lù sai ở trong polo cho chán đỡ, cứ ở trong polo cú tao sao tỏ cang lu si hỏi cứ bo sa lang. Sự lệ ya bí lù sai cho lòng chung cầu plau, gai ý cho gai plau,你猜sao nó ta? 没有主造下加这个精神方主不着，就没有，没去上就能时间就能做见证，莫跟认真哈达拿到错样好多事，但是这个精神方主不着，那绕事，这个拿到错样是说谁知道这个去哪？他都个那giáo sư chỉ sao thổ都个那到错样，就好望主应令有动荡哈，ก็要令对ก็差thổ落都都开，就要都都看到都主，你差下到下大，你都都开我用了是我陪事，就好都主包，就好都主帮到过你我用。Romans chapter 14, verse 1 to 4, it reads, As for the one who is weak in faith, welcome him, but not to quarrel over opinions. One person believes he may eat anything, while the weak person eats only vegetables. Let not the one who eats despise the one who abstains, and let not the one who abstains pass judgment on the one who eats, for God has welcomed him. Who are you to pass judgment on the servant of another? It is before his own master that he stands or falls, and he will be upheld, for the Lord is able to make him stand. Giờ biết luôn sai, trở lên ở trong polo sau nhau cho hủ lòng trong cột lông ngày ít trong ngày plau nó mà mua ít chọn gì cứ nó tao thuaយ៉ាង
hắn mua ít chân chân cứ chỉnh nó chỉ tao thôi yang kỳ họ lên đó biết chỉ sao lằng thổ tụi cứ nó tao thôi yang biết chỉ sao lằng sai chỉ tao tụi cứ chưa nó giáo sư sorry I had a brain fart there vì chỗ khó nhon đó yêu tu kiến trình ok yêu tu kiến trình yêu khó cứ yêu lúc xa yêu tu kiến trình lúc là yêu tu kiến trình mỹ yêu tu kiến trình giàu nè kìa mua hạt đào nó kìa yang cứ thầu Mô-se cho cái trai cứ vang chữ mua cho chẳng tôi nên Israel Chúa Giêsu tu lu mua ô ta lời Chúa Giêsu tu lu fulfill cho yang lời cái biết nhận trình nó tao cho yang nó nè giờ mua hạt đào nè mà những chỉ mua yang cứ giữ cho biết nhận trình lời giờ biết lúc xa ta cũng nói yang nó mà chỉ chủ vì cho họ vang chữ hạt ta cho yang yên hú nó nè biết bao nhiêu họ cứ biết tu ô dư đồng bù tỉnh tao quyền thổ sau đu lùa ta cho yang trai có nó tao biết tu có chẳng là một tuổi nó hạt cho biết tu bê giặc là thay tao ta Chúa Giêsu tu lu mua ta tăng lại chỉ biết nó yang từ là tao ta sĩ你mua khó cái ta sĩ nữa giờ mua ít tuần trình cứ你tu kiến trình trình nhau你lu hạt cho có hạt ta ô sư phụ có nó chỉ tông chẳng lại vang chủ tu cái cha hà lên nó啦接着要古tu kiến trình lui của ta cũng nó tao cho yang lo cũng chỉ nó giờ cũng nó cái tôi giờ cứ trình nhau lu tu kiến trình nhau nữa你要tăng cái cha sa cái cũng chỉ nó là chỉ biết kiến trình cứ biết tu bụng đông là biết tu tao mình lại nè em mua lại tu lu hạt cho có ta ô biết chỉ số nó cho họ bên đó kìa biết chủ vang chữ nó kìa yêu chỉ nó ok yêu chỉ nó trong clo because con nói ít chẳng cái tuần đó người tu kiến trình người tu san người tu kiến trình cao dù người ta why ông chàng người tu trình người nó thì xin người chỉ tao bù cho khang nó nè and so yêu chỉ nó kìa trong clo nó sẽ nè biết kiến trình bỏ tao biết lì mà biết lì ta nó nè ok biết luôn danh Chúa Giêsu mà biết lì ta lẽ cho yang biết nó tao lẽ là但是lại不老讲讲因那是客股nó yang rong yêu cha lẽ chỉ mong mong geng là geng yên do là có số một lần non chẳng mà yêu chuẩn trả yang rong nó sư ok mà giờ bây giờ hắn non chẳng thế thầu yêu là cái yêu lại tôi đi chơi yêu chẳng muốn dạy nó là giờ cái bên này bên tôi chủ là bên tôi dạy chẳng bên tôi chủ là này you know 但是他就被包被人认他的望主任开拖住被错令错度那到错样就好主耶稣都路多听错主耶稣都路我打個咯冇食就嘅ใจ但是又被冇人認佢都見正要其中個被錢咯 OK อีก3個被認證得當然就被實來想做被共燒嘅望主被tu主tu cứ một tu sa cho被rong sa cần gạo hạt ta có yêu tu cứ chủ tu cảm被tu sa e vang chủ nên nó nó被chỉ một sa nhỏ là tu yêu vì có lú被e có bú被lú nhỏ tu tăng nó e vang chủ被ô có chồng cần gạo có yêu tu cứ rong có yêu tu cứ bú tu sa lú rù cho被e vang chủ被rong sa tu被hở co vì cho họ被những tao mình hạt ta nhưng chỉ mỗi ít tổ cứ dòng lại có lại có nhiều tổ cứ dòng chẳng bao vang chủ nó biết cái tao lù thẳng chú kiến trình cứ帮cho biết lý lúc gì hai bao dạng cứ Jacobo tao muốn xong gì mà chỉ là bao lù sang phụแต่是要bao dạng cứ biết cho tao nó cái nữ dòng cho biết luôn nên e vang chủ biết sang cái biết luôn nên lão hủ biết sang cái biết luôn nên dòng cái biết hiểu của tao trở lại bao dạng nó,แต่是望主要biết chỉ cho bao dạng nó là bên những lý luận gì là vì cho họ chú cái lý gì yang luôn đời có tổ tu Chúa Giêsu, bên trên Chúa Giêsu biết trả lời lý luận gì,望主thảo con trong giải biết tổ tu,帮助biết có biết tu kiến trình dùng nhóm bố có
có biết tu khen nhiều nhóm bố có biết ô lu nên bố cho có vì cho khó có tu chữ biết lì lu biết lu chỉ lại để vang chú thọ có帮助biết cho cứ một cái móc cái nghe có biết cái móc cái nghe nhiều rong có biết cái móc cái nghe nhiều yang sang mong vang chú当然大帮chú biết cũng một nhận diện cứ một chút cái nhiều sang giúp lại cứ bố chỉ bộ cá một khả năng từ là vang chú giờ bố lu tay lu thọ trong đời có giờ bố lu khá cho có là thọ con bì bố lu xa thọ có bố cho bố có bố yo một chút cái vang khó bố yo một chút cái xa vang chú帮助biết nhận diện cho tôi có biết nhận diện cho tôi mất xa tôi bị hỏi có bố lu nên bố yo ô hù ha ô trả lời cái xa vang chú vang chú thọ cái bên dạy có chơi nó mong là thọ có帮bé chơi bé帮助bé个bé我到地球上做个落地有路包住个落地有路拿住梦上佢个到帮助bé来帮助也别在来路带路堂你都去是路bé佢上 Amen OK 梦上咩做到帮助你哋咩